Nay tớ sẽ hướng dẫn cả nhà cách làm trứng chiên thịt rau củ nha. Đây là gia vị trứng này. Mình chuẩn bị có thịt băm này, hành tây, cà rốt, nấm kim châm và nấm đùi gà. Chúng ta có cả đậu, thịt băm và trứng. Đấy, khi băm xong chúng ta sẽ chúng ta sẽ cho gia vị vào, cho một chút nước mắm vào và mình chính ăn theo gia vị, ăn theo khẩu vị. Tớ làm món trứng này rất là ngon, đảm bảo ngon luôn. Lấy cho em bát cơm đi để cho nó ăn nào. Vàng quá. Ui, không để ý đến vàng quá các bạn ạ. Thơm ngon. Và đây là thành quả. Trứng nó có cà rốt, nó rất là giòn, thơm, ngọt. Hành tây thơm và lá hành dọc. Chưa nên là mình làm có rau mùi nữa, nhưng mà buổi tối thì nó hết rau mùi rồi. Bát cơm của em đâu? Lấy bát cơm to xong cho miếng chả đây cho em ăn nào. Em đâu rồi, ăn cơm nào con? Ngon lắm rồi. Nhanh lên. Đó, một mẻ trứng rất là tuyệt vời. Chi phí cũng không đắt đâu cả nhà. Thơm ngon lắm cơ. Rồi sao cho em nhiều chung cơm thế? Nhiều quá không ăn hết đâu. Đưa cho mẹ chai dầu ăn đây. Một lửa tấm đậu trắng cả nhà. Khoảng độ lạng thịt. Một nửa gói nấm kim châm. Nửa củ hành tây nhỏ. Một nửa cái nấm đùi gà và hành lá. Một nửa củ cà rốt nữa. Đây, gia vị mình sẽ cho vào trong chảo đây. Đầu vào từng góc một, đến từng khuôn, từng cái giống như mình đã làm đây. Ngon lắm cơ. Ngon ơi là ngon. Có đứa vừa đứng cạnh bếp vừa ăn. Em ăn cơm đi. Em xúc ăn đi. Bác cơm của em đâu? Bê bác cơm xúc ăn đi. Chưa ăn cơm mà đã ăn táo. Thôi ăn cơm đi em. Ăn cơm đi. Cậu ấm ăn cơm đi. Để xem là cái món mẹ làm ngon không. Đây là gọi là món Hàn Quốc. Đúng rồi. Món trứng rau củ thịt Hàn Quốc. Hàn Quốc. Thịt Hàn Quốc. ăn. Xúc ăn, xúc ăn. Đây cơm một con đây. Xúc ăn mẹ xem nào. À, Ngon không?